Chaos hỗn mang là đấng toàn năng sinh ra trong vũ trụ. Chaos không có hình dạng nên không thể mô tả, bản thể của hỗn mang là khoảng không vô cùng tận, cũng chính là khởi nguồn của vạn vật. Chaos đã tạo ra nhóm 5 các vị thần sáng tạo ra thế giới. 1. Gai, tượng trưng cho mặt đất, nữ thần đất mẹ. 2. Nip, nữ thần của đêm tối vô biên. 3. Ebebos, vực thẳm và bóng tối khôn cùng. 4. Tataru, địa ngục vô tận. 5. Eros, tái tình và dục vọng. Trong nhóm này, quan trọng nhất chính là nữ thần Gaia, tổ tiên của vạn vật. Gaia chính là tổ tiên của các vị thần Olympus. Từ cơ thể, bà sinh ra thần bầu trời Uranus, tạo ra đời thứ nhất của các vị thần. Chuyện ấy của Uranus vô cùng mạnh mẽ, mỗi khi màn đêm buông xuống, Uranus liền cùng Gaia vận động kịch liệt sinh ra 3 tên khổng lồ một mắt, 3 tên khổng lồ có trăm cánh tay và 12 vị thần Titan. Trong đó nhóm 3 tên khổng lồ quái thai trăm tay có sức mạnh khủng khiếp nhất. Uranus sợ hãi bị chính các con của mình đoạt ngôi, liền bắt giam chúng vào địa ngục Tataru vô tận, phong ấn 12 vị thần Titan vào trong bụng Gaia. Gaia ngày nào cũng nghe thấy tiếng gào khóc của những đứa con trong bụng mình, lại phải chịu đựng sự dày vò bởi dục vọng của Uranus. Bà xin sự giúp đỡ từ những đứa con lật đổ sự thống trị của Uranus, nhưng không ai dám đứng lên. Chỉ có đứa trẻ nhỏ bé yếu ớt nhất là Cronus đã đứng ra giúp mẹ. Gaia dùng nham thạch trên thân mình tạo ra một cái liềm sắc bén, giao cho con trai út Cronus và nói cho cậu biết kế hoạch của mình. Khi trời vừa tối, Uranus như thường lệ rời xa bầu trời, bay xuống ôm ấp nữ thần mẹ. Vừa định đi ngủ thì đột nhiên Cronus nhảy ra từ khe nứt dưới đất, cậu bé cầm cây liềm sắc nhọn khiến đi bộ phận sinh dục của cha mình. Uranus kêu lên thảm thiết bay lên đỉnh cao nhất của vòng trời. Từ đó trời và đất phân khai. Từ những giọt máu và tinh dịch của Uranus rơi xuống đất sinh ra 3 nữ thần phục thù Erinys và những tên khổng lồ đuôi rắn. Tinh hoàng bị ném vào biển, nữ thần ái tình và sắc đẹp Aphrodite được sinh ra từ bọt biển, hay chính là Venus. Cronus một đao chém đứt sợi dây liên kết giữa trời và đất, cũng thiến mất cái ấy của cha mình. Nhưng Uranus không hổ danh là vị thần mạnh nhất bầu trời. Sau khi bị thiến, chỗ ấy của ông lại mọc ra cái khác. Nhưng từ đó ông chỉ dám trốn nơi cao nhất của vòng trời, không bao giờ dám xuống mặt đất nữa. Trước khi ông bay về trời đã từng để lại di ngôn cho con trai, cũng chính là lời nguyền của các vị thần. Vận mệnh của ngươi sẽ như ta, cuối cùng bị chính con trai mình lật đổ. Cronus sau khi trở thành vua các vị thần, đã cưới một trong 12 vị thần Titan là Ri. Ri là chị ruột của Cronus, cũng chính là vị nữ thần đất mẹ đời thứ hai sau Gaia. Cronus và Ri sinh được 6 người con là Hestia, vị thần bếp lửa, Demeter, nữ thần nông nghiệp và mùa màng, Hera, nữ thần hôn nhân, hay thần địa ngục, Poseidon, thần biển cả, và chúa tể của những vị thần đời thứ ba, thần Zeus. Vì để ngăn chặn lịch sử lặp lại, mỗi lần Ri sinh con, Cronus lại nuốt chửng chúng vào bụng. Cho đến khi sinh đứa con thứ 5 là thần Zeus, Ri đã xin mẹ Gai giúp đỡ. Bà đã nghĩ ra một kế, lừa Cronus nuốt một tảng đá, còn thần Zeus thật sự được giấu trong một cái hang bỏ hoang ở đảo Crete. Zeus được tiên nữ nuôi dưỡng, sau khi lớn lên đã cưới chị họ là Met, nữ thần trí tuệ đời đầu tiên. Chúng ta sẽ nói về bà ta ở đoạn sau. Sau đó Zeus bắt đầu thực hiện kế hoạch báo thù. Đầu tiên ông giải cứu 5 anh chị em bị cha nuốt vào bụng. Met giúp Zeus chế tạo một loại thuốc độc, sau đó Zeus cải trang thành thị vệ để trà trộn vào cung điện Cronus. Cronus không nhận ra con trai mình, uống cạn chén rượu độc Zeus dâng lên. Thuốc độc khiến bụng Cronus đau dữ dội, nôn ra hòn đá được hoán đổi với Zeus lúc ông sinh ra. Hòn đá này rơi xuống trần trở thành vật linh thiêng được thờ cúng tại đền Delphi, thánh địa linh thiêng của Hy Lạp thần thoại. Sau đó Cronus nôn ra 5 người anh em của Zeus. Bọn họ vừa được giải thoát, liền gia nhập vào đội quân khải hoàng của thần Zeus. Thần Zeus không giống với những vị thần tiền nhiệm, ông thuộc hàng ngũ những người lãnh đạo thông minh, biết dùng vẻ đẹp và khả năng thuyết phục trời ban của mình khiến các anh em tôn ông ta làm người dẫn đầu. Nhưng chỉ dựa vào sức mạnh của đội quân khải hoàng thì không thể lật đổ Cronus, nên Zeus đã thực hiện tiếp bước thứ hai của kế hoạch. Một mình ông đi vào địa ngục Tataru vô tận giải cứu 3 tên khổng lồ một mắt và 3 tên khổng lồ trăm tay. Trong địa ngục vô tận, chúng chịu sự thiêu đốt dày vào đau đớn của lửa địa ngục, sớm đã chất đầy oán hận. Nếu thoát ra được sẽ gia nhập ngay vào đội quân của Zeus. Sau khi Zeus cứu chúng ra, 3 tên khổng lồ trăm tay đã tặng cho Zeus một món quà, chính là thần lực sấm sét. Trận đại chiến sắp diễn ra, Cronus lãnh đạo các thần Titan tập hợp sức mạnh bày trận địa tại núi Detroit, còn đoàn quân của Zeus xuất quân từ đỉnh núi Olympus. Hai bên đánh nhau tại đồng bằng Thessai. Đây là cuộc chiến giữa hai thế hệ, cũng là tranh giành quyền lực đoạt ngôi trong cung đấu ta thường xem. Dưới sự giúp đỡ của những tên khổng lồ và thần lực sấm sét, đỉnh Olympus giành thắng lợi. Nhưng các thần Titan không chịu thua, họ triệu hồi một vũ khí lợi hại, con quái vật khổng lồ ở địa ngục vô tận Tataru. Typhon là con của thần Gai và Tataru, có sức mạnh hủy diệt thế giới. Chỉ một tiếng hét của hắn, mưa bão liền kéo tới. Cuối cùng,
Zeus phải sử dụng toàn bộ sức mạnh của sấm sét giáng đòn xuống quái vật Typhon và các thần Titan, đánh chúng rơi sâu vào địa ngục vô tận, bị giam cầm trong ngục lửa thiêu đốt vĩnh viễn. Sau trận chiến này, Zeus thành công trở thành chúa tể các vị thần đời thứ ba. Ông thay thế các vị thần cũ, lãnh đạo các vị thần mới trên đỉnh Olympus, xây dựng lại một đế chế thần linh hoàn toàn mới. Sau khi chiến thắng các vị thần Titan, ba anh em thần Zeus bắt đầu tranh giành quyền thống trị. Lúc này Prometheus đã đề nghị bốc thăm để chọn ra người thống lĩnh các vị thần, cuối cùng thần Zeus vẫn giành được vị trí chúa tể các vị thần, thống lĩnh toàn bộ thiên giới và trần thế. Thần Poseidon là chủ nhân của biển cả, thần hay là chúa tể của địa ngục, thế giới từ đó sống hòa bình. Thần Zeus không khác gì ngựa giống, theo thống kê chưa chính xác ông có tới 7 bà vợ và hơn 100 cô tình nhân, thậm chí còn quan hệ đồng tính với một chàng trai trẻ, vì khả năng duy trì nòi giống tốt, nên tất cả những người quan hệ với ông đều sinh con, trong đó có vô số là thần linh, bán thần và các loại sinh vật có hình thù kỳ lạ. Câu chuyện về con cái của thần Zeus chiếm tới hầu hết nội dung của thần thoại Hy Lạp, những cái tên của Hy Lạp cổ như Thebes, Athens, Macedonia đều là tên của con thần Zeus. Mặc dù nhiều người tình như vậy nhưng ông vẫn có nỗi khổ khó nói. Nhìn lại lịch sử từ đầu hầu hết toàn là con út lật đổ cha để đoạt quyền. Để lịch sử không lặp lại, thần Zeus đành phải không ngừng lếu lều. Rồi lại không ngừng lếu lều, người vợ đầu tiên của thần Zeus là nữ thần trí tuệ Met. Gaia đã từng đưa ra lời tiên đoán, con do Met sinh ra sẽ có sức mạnh uy hiếp thần Zeus, nên ông liền học tập cha mình nuốt chừng Met đang mang thai vào bụng. Nhưng ngay sau đó đầu ông đau như búa bổ, ông liền ra lệnh cho thần rèn dùng búa đập vỡ đầu mình ra. Một vị nữ thần mặc áo giáp vàng duyên dáng bước ra. Đó chính là nữ thần trí tuệ Athena, nàng đồng thời gắn liền với mưu lược và chiến tranh chính nghĩa. Còn Met ở trong bụng trở thành trí não và ý chí của thần Zeus. Người vợ thứ hai, nữ thần công lý Them, cô của thần Zeus. Trong các tác phẩm hội họa và điêu khắc, bà được mô tả một tay cầm cán cân công lý và tay khác cầm thanh kiếm sắt, là nữ thần chủ trì công đạo và chính nghĩa của loài người. Thần Zeus và Them sinh ra ba vị nữ thần vận mệnh. Mặc dù họ chỉ là những tiểu thần linh, nhưng lại nắm trong tay vận mệnh của toàn vũ trụ. Họ khống chế vận mệnh của toàn bộ thế giới và vạn vật, ngay cả thần Zeus cũng không thể can thiệp. Người vợ thứ ba, chị họ của thần Zeus là tiên nước Oceanus. Nàng là một trong số 3.000 cô con gái của thần Đại Dương. Bà sinh cho thần Zeus ba nữ thần sắc đẹp. Trong thần thoại Hy Lạp, ba vị nữ thần này không quá nổi tiếng, nhưng cũng được tận hưởng cuộc sống đầy hào nhoáng và vui vẻ. Người vợ thứ 4, chị gái Demeter, nữ thần nông nghiệp và mùa màng. Bà sinh ra một cô con gái là Persephone. Sau này nàng bị thần hay bắt cóc về làm vợ. Demeter vô cùng đau khổ dẫn đến cây cỏ khô héo, đất thành hoang mạc. Về sau thần Zeus can thiệp, mỗi năm hai mẹ con được ở bên nhau 9 tháng, còn 3 tháng còn lại, Persephone phải trở về địa ngục sống cùng hay. Từ đó mặt đất liền có 3 tháng là mùa đông. Người vợ thứ 5, cô của thần Zeus là nữ thần ký ức Mnemosyne. Thần Zeus đã biến thành một con cừu để mây mưa với bà 9 ngày 9 đêm. Sau đó bà sinh ra 9 vị nữ thần được gọi là Muser, họ giữ trọng trách cai quản văn nghệ và thơ ca. Người vợ thứ 6, cô của thần Zeus là nữ thần Leto. Bà sinh ra một cặp song sinh nam nữ là nữ thần săn bắn Artemis và thần ánh sáng Apollo. Trong thần thoại Hy Lạp, các câu chuyện giai đoạn về sau thường nhầm lẫn giữa thần ánh sáng Apollo và thần mặt trời Helios. Người vợ thứ 7 là chị gái Hera, xếp cuối nhưng lại là bà hoàng quyền lực nhất. Bà nắm quyền hôn nhân và gia đình, nhưng điều châm chọc nhất là chồng bà lại cho bà cắm đầy sừng lên đầu. Hai người sinh ra thần chiến tranh Ares và thần thợ rèn Hephaestus. Tuy cùng bố mẹ sinh ra, những hai người con này lại quá khác biệt. Thần chiến tranh Ares là một vị dũng sĩ đẹp trai, còn Hephaestus lại vô cùng xấu xí. Từng bị thần Zeus và Hera 2 lần ném xuống trần, cơ thể gãy nát, dị dạng. Nhưng Hephaestus vô cùng mạnh mẽ, không chỉ sống sót ông còn học được cách luyện kim từ người khổng lồ một mắt, từ từ bước lên vị trí thần linh trên đỉnh Olympus, trở thành vị thần của lửa và luyện kim. Hera muốn bù đắp cho con trai mình, nên đã gả nữ thần tình yêu vô cùng xinh đẹp Aphrodite cho ông. Mỗi một vị thần trong thần thoại Hy Lạp đều có một cái tên La Mã, đây chính là kết quả của việc học tập và đồng hóa văn hóa. Aphrodite là thần tình yêu trong tên Hy Lạp, còn tên La Mã của nàng chắc mọi người đều đã biết, chính là Venus. Vì đây là thần thoại Hy Lạp nên chúng ta sẽ dùng tên Hy Lạp để gọi họ. Aphrodite là thần tình yêu và dục vọng, nàng còn nắm quyền sinh sản và duy trì nòi giống, nên cũng có nhiều chuyện yêu đương bên ngoài với các vị thần khác. Có một lần Aphrodite và thần chiến tránh Ares đang lếu lều thì bị Hephaestus bắt giam tại giường. Ông đã dùng một chiếc lưới kim loại khổng lồ bắt họ lại và định gọi các vị thần tới xem. May mà lúc này thần Poseidon tới ngăn cản, Hephaestus đã thả họ ra. Vì để báo đáp ân tình, Aphrodite liền dùng thân báo đáp cho thần Poseidon. Nữ thần Aphrodite và thần chiến tranh Ares sinh được 5 người con, trong đó có vị thần tình yêu Eros. Tiếp theo là những người tình của thần Zeus. Số 1, thần
Thần giấc bí mật ăn nằm với con gái của người khổng lồ nâng đỡ bầu trời Atlas tên là Maya, sinh ra Hem, chính là người được mô tả du ngoạn khắp cõi thần linh và nhân gian bằng một đôi dép có cánh. Ông ta rất khôn ngoan, lanh trí và xảo biện, là thần bảo hộ cho kẻ trộm, thương nhân. Số 2, thần giấc với công chúa người Trần Semel sinh ra thần rượu và tiệc tùng Dionysus. Nữ thần Hera nổi cơn ghen đã dụ cô yêu cầu thần giấc xuất hiện với hình dạng thật, khiến cô bị sức nóng của sấm sét thiêu chết. Thần giấc cứu được thần rượu Dionysus bị sinh non, gắn đứa trẻ vào bên đùi trái cho đến khi nó đủ ngày đủ tháng mới lấy ra. Dionysus là vị thần duy nhất trong 12 vị thần có mẹ là người Trần, khác biệt hẳn với vị thần đầy lý tính và phép tắc Apollo. Dionysus rất phóng túng và nổi loạn, cậu thường thu hút những tín đồ mê đắm trong hoang lạc tiệc rượu đi khắp nơi gây rối. Dionysus không được nhắc đến nhiều trong thần thoại Hy Lạp, nhưng lại trở thành một hình tượng của nghệ thuật sân khấu có ý nghĩa quan trọng trong việc nghiên cứu những bi kịch của thần thoại Hy Lạp và triết học. Xem đến đây bạn đã có thể nhớ hết được 12 vị thần chính trong điện thờ của người Hy Lạp. 1. Chúa tể các vị thần, thần giấc, thần bầu trời và sấm sét. 2. Nữ thần của các vị thần, thần Hera, nữ thần hôn nhân và gia đình. 3. Thần biển cả Poseidon, chúa tể của biển cả, động đất và ngựa. 4. Nữ thần Demeter, thần nông nghiệp và mùa màng. 5. Nữ thần trí tuệ Athena. 6. Thần ánh sáng Apollo. 7. Nữ thần săn bắt Artemis. 8. Thần chiến tranh Ares. 9. Nữ thần tình yêu Aphrodite. 10. Thần rượu và tiệc tùng Dionysus. 11. Thần thợ rèn và thợ thủ công Hephaestus, thần lửa và luyện kim. 12. Thần cai quản địa ngục hay. Theo dõi từ đầu chúng ta có thể thấy, thần thoại Hy Lạp là gia phả của gia tộc thần giấc yêu đương cưới lẫn nhau, còn trong thần thoại dân gian của các nước trên thế giới, loạn luân thì có là gì đâu. Trong thần thoại Ai Cập, vị thần cai quản thế giới người chết Osiris cưới em gái ruột Isis. Trong thần thoại Nhật Bản, hai anh em ruột Izanagi và Izanami kết hôn sinh ra dân tộc Nhật Bản. Thần thoại Trung Quốc cũng có bản Phục Hy và Nữ Hoa là anh em. Sau khi hai người kết hợp đã tạo ra loài người sau trận đại hồng thủy, còn trong Kinh Thánh Cựu Ước, Abraham đã cưới em họ mình là Sarah, sau đó chế tạo ra con thuyền Noa, bảo vệ được tính mạng và trở thành tổ tiên của người hiện đại. Trước đại nạn, vì để bảo vệ gia tộc, anh em họ hàng liên hôn với nhau cũng là bất đắc dĩ. Còn một mặt khác người xưa muốn bảo vệ huyết thống, nên anh chị em cưới nhau là lựa chọn tốt nhất, dù gì quyền lực đế vương ở tất cả các quốc gia đều có. Giải thích nhiều như vậy không có nghĩa tôi bao che cho hành vi phóng đãng của thần giấc. Mặc dù sự phát triển của văn minh lịch sử đều không thể thiếu máu tanh và dơ bẩn, nên tập tục hôn nhân cận huyết chỉ là cái giá nho nhỏ phải trả trong quá trình loài người phát triển từ hoang dã bầy đàn sang có nền văn minh. Promether trong tiếng Hy Lạp cổ nghĩa là người biết trước tương lai. Ông là vị thần Titan có trí tuệ nhất và cũng là người anh hùng tạo ra loài người. Vì ông đánh cắp ngọn lửa thần từ Apollo và trao nó cho nhân loại, nên bị thần giấc trừng phạt giam cầm tại dãy núi Cavach bằng cách buộc ông vào một tảng đá để một con đại bàng ăn gan của ông hàng ngày. Về sau rất nhiều nhà văn học phương Tây đều kể lại câu chuyện này trong tác phẩm của họ, ví dụ như Achillisus là một trong 3 nhà biên soạn bi kịch cổ Hy Lạp, ông đã từng đưa câu chuyện của Promether vào trong diễn kịch. Và bức tranh sơn dầu nổi tiếng Promether Bound của Peter Paul Rubens. Trong bộ phim Promether, Hành trình đến hành tinh chết năm 2012 đã mượn câu chuyện này để ám chỉ người ngoài hành tinh dùng chính gen của họ để tạo ra loài người. Khi trận chiến với các thần Titan bắt đầu, Promether đã từng tiên đoán thần giấc sẽ giành thắng lợi, nên ông đã sớm gia nhập đội quân khải hoàng của Olympus, giúp thần giấc trở thành vua các vị thần, nhưng thần giấc luôn đề phòng nghị kỵ, vì ông vẫn thuộc tộc thần Titan. Những người anh em của ông bị thần giấc giam cầm trong địa ngục vô tận Tataru. Nên lúc các vị thần được thần giấc ban phát phần thưởng sau chiến thắng, Promether và em trai song sinh Epinter đều không có quyền hành gì. Vì vậy họ đã hợp sức tạo ra sinh mệnh dưới mặt đất. Promether dựa theo hình dạng của mình, dùng nước và bùn nặng ra loài người, còn Epinter nặng ra các loại động vật. Trong khi nặng chúng, ông còn ban cho chúng những năng lực riêng biệt như sức mạnh, tốc độ, nhạy cảm, nhưng lại quên mất ban cho loài người. Nữ thần Athena trên đỉnh Olympus nhìn thấy tất cả, nhưng là người bạn duy nhất của Promether, nên nàng đã giúp đỡ ban cho loài người trí tuệ, còn cùng ông dạy dỗ loài người, trở thành người lãnh đạo vạn vật. Thần giấc cho rằng quyền lực của mình bị động chạm, nên bắt loài người phải dâng tặng nhiều loại cống phẩm quý hiếm. Thần giấc muốn loài người phải sợ hãi tôn kính các vị thần linh, dâng hiến tất cả các vật phẩm cao quý nhất săn bắt và tìm được. Vì bảo vệ loài người, ông đã chia cống phẩm là con trâu đực thành 2 phần để thần giấc chọn. Một phần dùng ruột để bọc lấy phần thịt ngon, còn phần khác dùng da để che giấu đi bộ xương. Thần giấc biết mình bị lừa vô cùng tức giận, ông liền từ chối cho con người dùng lửa. Promether không nhẫn tâm nhìn con người sống trong tăm tối và lạnh giá, nên ông đã lén lấy một cành hồi hương lấy trộn lửa từ bánh xe của thần mặt trời Helios mang về cho loài người. Hành động này đã thực sự chọc giận thần giấc, liền ra lệnh cho 2 người hầu là thần Bia, sức lực, và thần Kratos, sức mạnh, dùng xiềng xích bắt Promether lại và nhốt ông tại dãy núi Cavach. Mỗi ngày một con đại bàng sẽ bay tới moi gan của ông,
gan tự mọc lại sau khi bị đại bàng ăn sống. Vụ tra tấn này cứ thế tiếp diễn trong 30.000 năm, cho đến khi vị anh hùng Hercules, Hedwyn, xuất hiện. Thần Zeus sau khi nhìn thấy hết tất cả mọi việc, ông liền tuyên bố với các vị thần đây là do con người tự chuốc lấy, không tôn kính các vị thần khiến cho sinh linh đồ thán. Sau đó liền tạo ra đại hồng thủy nhấn chìm mặt đất, chỉ có Herculean và Pyrrha thoát được nhờ con thuyền Noa. Họ lên đên trên mặt nước 9 ngày 9 đêm, cuối cùng trôi dạt đến núi Arad, Thổ Nhĩ Kỳ. Dưới sự chỉ dẫn của nữ thần chính nghĩa Artemis, tìm được chiếc hộp ma thuật mở ra hy vọng và thần dụ. Thần dụ chỉ dẫn đem xương của mẹ ném về phía sau, sẽ có sinh mệnh mới được sinh ra. Herculean cho rằng mẹ nghĩa là đất mẹ Gaia, liền lấy đá trên núi ném về phía sau. Những hòn đá Deucalion ném xuống biến thành đàn ông, còn những hòn đá Pyrrha ném xuống biến thành phụ nữ. Thời đại mới của loài người bắt đầu. Rhonther trong thần thoại Hy Lạp là vị thần có trí tuệ nhất nhưng lại có số phận bi thảm nhất. Rhonther bị giam trong núi Cavac còn có một nguyên nhân quan trọng khác. Ông đã từng dự đoán rằng trong tương lai thần Zeus sẽ bị chính con mình lật đổ. Chính vì vậy, thần Zeus mới tra tấn ông tàn bạo như vậy để ép ông phải nói ra đứa con đó là ai. Nhưng Rhonther chưa bao giờ khuất phục. Thần Zeus còn chưa đợi được người soán ngôi xuất hiện thì sau cơn đại hồng thủy lại sinh ra một giáo phái mới. Năm thứ nhất công nguyên có một đứa bé tên là Jesus, sinh ra đã thay đổi quan niệm về cái chết. Giải thích thêm trong thần thoại Hy Lạp, người khi đã chết, linh hồn trôi dạt vất vưởng trong địa ngục tăm tối, nên con người luôn trân trọng cuộc sống và sinh mạng. Và cũng chính vì họ biết sinh mệnh có hạn nên đã dùng mọi cách để kéo dài năng lực, trí tuệ và tuổi thọ của mình để xây dựng nền văn minh Hy Lạp phát triển rực rỡ. Đức tin vào Chúa Giêsu được các nhà truyền đạo của Kitô giáo mang đến khắp mọi nơi. Thần Zeus mất dần vị trí thần linh trong lòng loài người, thần thoại Hy Lạp cũng trở thành một phần lịch sử.